Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh tráng là một nguyên liệu rất là dễ tìm và quen thuộc với người dân Việt Nam. Hôm nay, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm một món ăn vặt siêu nhanh, siêu giòn từ nguyên liệu đơn giản và rẻ tiền này. Để làm món ăn vặt này, cô bác, anh chị và các bạn cần chuẩn bị ít nhất là 2 miếng bánh tráng. Hana sử dụng loại bánh tráng ba cây tre màu xanh của Việt Nam. Sau đó mình sẽ lấy 2 miếng bánh tráng này đem đi nhúng nước và đặt chồng lên nhau. Và dùng kéo cắt nhỏ bánh tráng ra, lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ cắt nhanh tay, kẻo một chút bánh tráng mềm rất là khó cắt. Và mình đặt bánh tráng lên một cái vỉ nướng. Mình làm như vậy thì phần bánh tráng sẽ nở đều hơn là mình đặt thẳng bánh tráng lên khay. Vì khi khay bị nóng thì phần bánh tráng sẽ bị chai và không nở đều. Và một điều quan trọng cô bác, anh chị và các bạn để ý là phần bánh tráng sau khi cắt xong, mình đừng có cầm nắm nhiều. Nếu mà mình cầm nắm nhiều, phần tay mình sẽ làm bánh tráng dính chặt lại. Nó cũng hạn chế việc nở bánh sau này. Mình sẽ nướng bánh tráng này ở nhiệt độ 220 độ C khoảng 4 đến 5 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nướng ít hơn 4 phút thì phần bánh tráng này sau khi nướng xong dai, ăn không ngon. Nếu mà nướng quá 5 phút thì phần bánh tráng này bị khét, cũng không ngon. Và một điều quan trọng là cái vỉ nướng xong thì rất là nóng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình cắt liền lớp khác mình xếp lên thì phần bánh tráng vẫn bị chai, không nở. Mình sẽ thay một cái dĩa khác và tiếp tục làm như vậy cho tới khi đủ số lượng mà cô bác, anh chị và các bạn muốn. Và đây là thành phẩm bánh tráng của Hana vừa làm xong. Phần này Hana làm khoảng 10 cái bánh tráng. Bánh tráng này rất là giòn và ăn rất là lạ miệng. Để tăng thêm hương vị đặc biệt cho bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể rắc thêm một ít bột gia vị mà mình thích. Ví dụ như là bột phô mai hoặc là muối ớt Tây Ninh, ăn cũng rất là ngon. Ở đây Hana sử dụng một ít bột quế và một ít đường bột trộn vào, ăn cũng rất là lạ miệng. Cách làm này Hana học từ người khác, không phải ý tưởng của Hana. Nhưng mà để làm thành công thì Hana tốn gần hết một bịch bánh tráng mới rút tỉa được một ít kinh nghiệm, chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Để cô bác, anh chị và các bạn không bị vấp phải giống như của Hana mà tốn nhiều thời gian. Vì Hana thấy món này lạ và cũng rất là nhanh nên chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi khi gần Tết thì Hana sẽ chia sẻ 2 ngày vào thứ Ba và thứ Sáu trên kênh Cooking with Hana Phùng. Nên bắt đầu tuần này, Hana chia sẻ thêm vào ngày thứ Ba. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.